chào đón toàn thể quý vị khán giả thân thương đang đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Quý vị thân mến, về một tuần đã trôi qua rồi. Quý vị biết rồi, tuần vừa rồi là một sự xuất sắc kịch tính đến phút chót. Đội của anh Long Nhật, Quách Ngọc Tuyên và Lê Dương Bảo Lâm đã xuất sắc chiến thắng ở vòng đặc biệt, giành lấy 80 triệu đồng. Và không biết hôm nay mọi người có giành được 80 triệu nữa hay không? Harry xin giới thiệu đội đầu tiên: Mạc Văn Khoa, Vũ Ngọc Ánh và Châu Đăng Khoa. Ơi. Hôm nay ai cũng xì tin dữ vậy? Ai cũng đẹp, ai cũng xinh, mặc dù concept thì nó không giống nhau. Sau cái đợt vừa rồi đó thì mẹ có gọi điện không? Mẹ gọi điện chúc mừng quá trời anh ạ. Em về em suy nghĩ không ngờ em thông minh được như vậy á. Càng nghĩ là càng thấy là cũng có khả năng này em thông minh thật. Vòng này mà có không thông minh thì mọi người cũng nhớ lại vòng trước nhá. Tất cả đã sẵn sàng. Mời vào vị trí A. Xin giới thiệu đội thứ hai, đó là anh Hoàng Mập, anh Ưng Đại Vệ và Puka. Đây, trước khi lên sân khấu này thì Ưng Đại Vệ ngồi dưới đo nhịp tim. 9 mấy à, 9 mấy. Là vì sao nó nhịp tim lên như vậy? Trước khi bước vô cuộc đấu bán kết này nó cảm thấy rất là hồi hộp. Khốc liệt quá hả? Từ 7 mấy nó lên tới 9 mấy. 9 mấy. Hy vọng đừng lên nữa. Lên nữa là đi xa. Puka sao hôm nay đẹp vậy? Dạ tại vì áp lực thi cử á, cho nên là mình không có ăn uống được anh. Cho nên là nó ốm xuống ốm nó đẹp, chứ không có bị nọng. Bé này Dạ. nó nói mà nó không nghĩ tới gia đình. Kệ người ta nói tôi không nghe người ta, mặc người ta nói tôi không cần bận tâm. Anh ơi. Ôi, đồng đội nha. Em xin lỗi anh, em xin lỗi anh. Cùng đội bên kia người ta chút xíu mà. Anh à, anh Mà nói người ta nọng, còn anh chàng không có cổ luôn rồi. anh là người đàn ông không có càm. Rồi mời vào vị trí B. Bây giờ mời Harry sẽ gọi tên một người không thể thiếu trong bất kỳ số phát sóng nào của chương trình Nhanh Như Chớp. Đó là một nhân vật quý ông tia chớp, Trần Anh Huy. Hãy nói một câu gì đó đầy xúc tích và ý nghĩa. Em nghĩ ngày hôm nay em không cần nói nữa. Tại sao? Tại vì từ đầu chương trình cho tới lúc phát sóng em đã có một câu nói để đi vào lòng khán giả và đi vào lòng người chơi rồi. Bây giờ em nói em nghĩ nó sẽ nhạt tiếp. Người đừng lặng im đến thế, vì lặng im sẽ giết chết con tim. Dù gì cũng có tiếng cười là vui rồi, hạnh phúc rồi. Không, nhưng mà em cũng thắc mắc là anh Giang cũng hay đi diễn hài á. Nếu mà trong cái lúc mà anh vừa mới nói ra cái câu gì đó anh nghĩ nó vui lắm, mà xong cái có một cái khoảng lặng thì anh sẽ làm cái gì? Anh ít khi nào rơi vào trường hợp đó lắm. Ít khi nào rơi vào trường hợp đó lắm. Tôi đi xuống đi em. Để em về em hỏi là anh Trấn Thành. Thằng bé thiệt tình. Bây giờ chúng ta sẽ dành vài phút giải lao để mọi người chuẩn bị thêm. Cảm ơn quý vị. Nhanh Như Chớp. Và bây giờ sẽ là bước vào vòng đầu tiên. Và Harry muốn hỏi là hai bên muốn cử ai ạ? Linh vật may mắn.
may mắn, linh vật may mắn. Anh Rồi. nói là con người may mắn đi. Rồi Mạc Văn Khoa. Cô bé người linh vật may mắn Rồi. của chúng ta. Mạc Văn Khoa và anh Hoàng Mập. Một bên linh vật may mắn, còn một bên quái vật may mắn. Ai lên trước? Sushi đi. Quả sushi. 3, 2, 1. Vô. Hey, Vô. hey. Thắng được quyền quyết định. Nhường em. Chúng ta cùng Mạc Văn Khoa nhanh như chớp. Trong 12 con giáp, hai con nào gần giống nhau nhất? Giải thích. Thời gian đang trôi qua. Không biết thì trả lời đại để mình qua cái câu hỏi khác nha. Tí xỉu. Tí xỉu. Vì sao? Nó đều có bốn chân. Không chính xác. Em nói như vậy thì trong 12 con giáp cũng có mấy con khác cũng 4 chân mà. Em biết nè. Gì? Rồng rắn. Đúng rồi. Đúng. Con mèo cọp đúng không anh? Đúng rồi. Đúng. Câu tiếp theo. Trong 12 con giáp, kể hai con có sừng. Xỉu. 1. Trời ơi, cái này dễ Thiên. quá mà. Yeah, đúng rồi. Được. Thiên là con gì? Con rồng ạ. Thì tại em Xỉu là con gì? xỉu con trâu. Hai con có gì giống nhau? Có cái sừng ạ. Thì đúng rồi. Thế sao căng thẳng? Lên. Ok. Ok. Hồi hộp quá. Câu tiếp theo. Trong 12 con giáp, có mấy con có tên bắt đầu bằng chữ T? 4 con. Không chính xác. 5 con là Năm đáng hả? chính xác. Chúc mừng chị. Chúc mừng chị nhưng mà chị không phải người chơi. Thì đó. Câu tiếp theo. Trong dân gian tứ linh, Long Ly Quy Phụng, con Ly là con gì? Long ly quy phụng. Ly là con Long ly quy phụng. Ly là Trời, dễ quá trời. trời ơi, câu này em không biết ta. Long ly quy phụng. Ly là con Coi phim Tôn Ngộ Không nó có đó. quy phụng. Quy con rồng ạ. Không chính xác. Con Ly là con lân, hay người ta còn gọi là Long Lân Quy Phụng. Trời em múa quá trời múa mà không nhìn luôn anh, không nhìn luôn. Không, cái động tác múa anh nó không giống con lân. Thế nó giống con gì? Long ly, trời ơi sao câu đấy không biết ta, kỳ ta. Tiếp theo, cũng trong tứ linh, con nào có thật? Quy ạ. Chính xác, con rùa. Cũng trong tứ linh, con nào bay được? Phụng. Không chính xác. Tất cả đều bay được, bởi vì Tứ linh. người ta thuộc xếp vào tứ linh là thần rồi, nên tất cả đều bay được. Trời À. ơi. Câu số 7. Vậy con lân là con đực hay con cái? Cái đó không biết ạ. Trả lời. Không có được có cái hết, chỉ là con lân thôi. Không chính xác. Đó là con gì vậy? Là con cái. Là con cái kỳ hả? là con đực. Cái câu sau đây là một câu dễ nè, nhưng mà không phải người nào cũng biết nha. Khổng Tước là tên người khác của con gì? Nghe cái tên là thấy mỹ miều rồi đó. Khổng Tước. Nghe quen lắm. Quen lắm. Quen đấy. Con khổng tước là con chim phượng hoàng ạ. Không chính xác. Ủa? Đó là con gì á? Biết này. Công. Con Công. gì? Chính xác. Đúng rồi. Con công á. Giải Nobel dành cho toán học được tổ chức mấy năm một lần? 4 năm một lần ạ. Đây không phải World Cup, không chính xác. Không có giải Nobel dành cho toán học. Mèo Hello Kitty thường có màu gì? Mèo Hello Kitty. Hello Kitty là thường mình nhắc tới màu hồng ạ. Không chính xác. Hồng. Trắng hồng. Hồng. Màu trắng. Và nó mặc đồ hồng. Nó mặc Đúng đồ rồi. hồng. Kể 5 từ đồng nghĩa với từ mẹ trong tiếng Việt. Má. 1, U ạ. 2, Bu ạ. 3. Thế là có liền 2-3 cái mà đúng không? Tía. Không chính xác. Má u bu mạ mẹ me quá trời. Con cua 8 cẳng 2 càng. Bò đi bò lại hỏi bò mấy chân? Con cua 8 cẳng 2 càng. Bò đi bò lại hỏi bò mấy chân? 4 chân ạ. Chính xác. Nó lên rồi lại xuống, xuống rồi lại lên. Một đáp án. Chúng ta cùng gặp gỡ trở lại với nghệ sĩ Hoàng Mập.
đơn giản quá cho anh. Chỉ cần 2 câu là đội mình mang về tỷ số 1-0. Trời ơi. Chừng. Vâng, anh Hoàng Mập đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Trong 12 con giáp, 2 con nào gần giống nhau nhất? Giải thích. Con trâu và con nào cũng được. Không chính xác. Đáp án là mèo cọp, rồi rồng với rắn, và hoặc là tí với tỵ. Đó, câu hỏi tiếp theo. Trong 12 con giáp, kể 2 con có sừng. Con trâu với con dê. Chính xác. Trời ơi, tôi biết mà. Đúng rồi. Trong 12 con giáp, có mấy con có tên bắt đầu bằng chữ Tờ? Tí, Sửu, Dần, Mẹo, Thìn, 2 con, Tỵ, Ngọ, Mùi, Thân, Dậu, Tức, Hợi, 4 con, 3 con. Không chính xác. Trời ơi, anh trời Anh ơi, em nghĩ đơn giản nè. Tí nè, Sửu nè. 1 Tý 1, Sửu, Dần, Mẹo, Thìn 2 nè, Tỵ 3 nè, Ngọ, Thân 4 nè, Dậu, Tuất 5. Tại sao không đếm vậy? Rồi cố lên nha anh. Rồi. Trong dân gian, tứ linh, Long, Ly, Quy, Phụng thì con Ly là con gì? Long, Ly, Quy, Phụng. Ly là con gì? Ly là con lăng. Chính xác. Chính xác. Cũng là trong tứ linh, con nào có thật? Con nào cũng có. Con nào cũng có. Tại con nào nằm trong đó thì con nào cũng có thần hết trơn rồi. Nếu không có thật. Có thật á hả? Có thật là khi có thần. Long, Lăng, Quy, Phụng. Long, Lăng, Quy. Con lăng. Anh thấy nó ngoài đường. Long, Lăng. Con lăng. Cái gì? Con rùa. Trời, Tết Trung Thu dắt mấy đứa nhỏ đi chơi, thấy con lăng, y cô này có thật nè. Không phải anh Lâm ta muốn là thật đó, anh là thật đó. Cứ từ từ đi anh. Anh đúng 2 câu thôi là anh thắng à. Rồi, cũng trong tứ linh, con nào bay được? Long, Lăng, Quy, con Phụng. Không, chính xác. Bây giờ em phân tích cho anh nè, tứ linh là gì? Long, Lăng, Quy, Phụng. Có phải là thần linh không? Có Đúng là rồi. thần thánh không? Đúng rồi. Thì bay được hết không? Được. Thì đó. Thôi cố lên đi nha anh. Rồi. Vậy con lân là con đực hay con cái? Con đực. Con đực. Không Đấy. chính xác. Con lân là con cái, còn con kỳ mới là con đực. Câu hỏi tiếp theo. Khổng tước là tên gọi khác của con gì? Con chim quy. Con chim quy. Con chim quy là con chim gì? Không, chính xác. Dạ. Cái đuôi nó như vậy Con là cong. Dạ, đúng rồi. Rồi câu hỏi tiếp theo. Giải Nobel dành cho toán học được tổ chức mấy năm một lần? Không có tổ chức. Không có tổ chức. Chính xác. Mèo Hello Kitty thường có màu gì? Màu. Suy nghĩ cho kỹ vì sắp hết giờ, suy nghĩ cho kỹ. Màu trắng. Chính xác. Hiện tại chúng tôi đã nhận được câu trả lời của anh Hoàng, đó là màu trắng. Và cái thời gian trước khi kết thúc cái câu đó là vẫn còn một khoảng ngắn. Thì chúng tôi sẽ xem lại những hình ảnh sau đây. Đó, vừa rồi hình ảnh đã cho thấy Fuka là người nhắc. Thưa quý vị khán giả, chúng tôi đã nói từ đầu, mọi hành vi mà có dấu hiệu nhắc nhở chúng tôi sẽ hủy bỏ kết quả ngay lập tức. Hình ảnh rõ ràng rồi, đừng nói gì thêm nữa. Cả gia đình mình đang nhìn mình đó. Trời ơi. Kết quả vừa rồi không được công nhận, về vị trí số 1. Rồi. Kể 5 từ đồng nghĩa với từ mẹ trong tiếng Việt. Mẹ, má, 1, mồm, 2. Mum. Mum là gì? Mum. Ở dưới quê kêu mà mum. Vú. Một đều, trước bài quá đẹp. Không, chính xác. Thưa quý vị, bà Mum là bà gì? Hả? Là mum cơm á. Dù sao thì anh cũng đúng được 1 câu. Hai đội huề nhau, tỷ số là 1 đều. Trời ơi, áp lực quá. Rồi bây giờ vòng đầu là 1 đều rồi. Bây giờ đây nè, ai nè.
Buka để cuối đi, hàng hiếm để cuối. Thôi giờ cuối câu hỏi này khó lắm. Em lên trước nha. Rồi chị lên trước hả? Chị trước đi Phật ơi. Bố Ngọc Anh. Chi đâu chị ơi, chi đâu? Ai lên ghế trước? Bạn tôi xì cho nó công bằng nha. 3, 2, 1. Xì. Lên quyết định. trước đi em Lên ơi. trước. Trời ơi trời. Hãy cùng Vũ Ngọc Ánh nhanh như chớp. Spiderman có khả năng đặc biệt do con gì cắn? Con nhện. Chính xác. Batman có khả năng đặc biệt do con gì cắn? Không có con gì cắn hết. Chính xác. Vậy khi bị một con vật cắn, bạn phải làm gì? Con vật cắn, bạn phải làm gì hả? Cắn lại nó. Đúng rồi. Tùy theo con đó là cái con gì. Lỡ như con chó thì phải đi đến tiêm thuốc. Chính xác. Chà, cái câu này chắc không biết đâu. Chim gì nặng 10 kg? Chim gì chặng 10 kg? Dễ mà, câu này cũng không hề khó đâu. Nói đại đi để mình còn qua mình kiếm. Chim gì nặng 10 kg? Chim đại bàng. Không chính xác. Chim yến. Chim gì? À, một yến á hả? Đúng rồi. Chim gì? Chim yến. Yến à, sao nó mập quá vậy? Sao nó mập quá vậy? Yến là người tên đấy. Khoa. Nói chim yến mà nói, ủa sao con chim yến nó mập dữ vậy? Nhưng mà tại sao 10 cân? Tại sao 10 cân? Một yến là bằng 10 kg. Cái đó Hiểu thưởng chưa? thức khoa học rồi. Rồi. Tứ quý gồm những cây gì? Tứ quý hả? Không biết trả lời đại. Trúc, cúc. 1, Trúc, cúc. 2, Tùng. 3. Thêm một cái thôi. Thời Tùng, gian cúc, đang trúc trôi là đúng rồi đó. qua. Cứ trả lời đại đi chị. Ban hả? Ban. Không chính xác. Trúc, cúc, tùng. Đáp án là tùng, cúc, trúc, mai. Ôi thoải mái đi, vui mà. Ôi mấy vui mà. Rồi ba câu rồi mà lo gì nữa. Trong 4 cây vừa rồi, cây nào khác với 3 cây còn lại? Cây mai. Chính xác. Biết vì sao không? Thì cây mai chân ngày Tết, nếu cái kia không có chân ngày Tết. Tuy là giải thích sai nhưng mà đáp án là đúng. Bởi vì trong cái câu hỏi không cần giải thích. Có nhiều đáp án khác. Ví dụ như là tùng, cúc, trúc là có chữ U, còn mai không có chữ U. Trời ơi. Ví dụ là vậy. Họ của vợ chồng Trấn Thành và Harry Won hợp lại tạo thành chất gì? Hỏi Tất cả im lặng. Lưu Huỳnh. Chính xác. Thành hỏi gì? Wow. Biển nào trên thế giới nằm giữa đất và biển? Hả? Biển nào trên thế giới nằm giữa đất và biển? Biển Đông. Không chính xác. Địa Trung Hải. Cái đó không biết, trả lời đại đó. Địa Trung Hải. Con gì đã chết 2 ngày rồi mà vẫn còn cục cựa? Con gì đã chết 2 ngày rồi vẫn còn cục cựa hả? Quá dễ. Con gì chết 2 ngày rồi? Con gì chết 2 ngày rồi vẫn còn cục cựa hả? Con ếch. Không chính xác. Con gì? Con rắn đúng không anh? Con gà. Sao mà chết rồi vẫn có cục cựa dưới chân? Cục cựa hả? Trong phim Tây Du Ký, ai là chủ nhân của cây quạt ba tiêu? Bà Ra Sát và Ngưu Ma Vương. Bà Ra Sát. Chính xác. Ơi, đó là thiết Phi công chúa Phi là công chúa là Bà La Sát. Bà La Sát hả? Là bả đó anh. Thì hôm nay hơi căng thẳng nhưng mà cũng giỏi rồi. 3 đáp án liên tiếp chính xác. Chúc mừng. Chúng ta hãy cùng chào đón sự trở lại của cô nàng tóc thẳng Buka. Em cảm thấy nhanh quá cho nên là nghĩ là khó lắm. À, Cho nên mới nhanh rớt vậy hả chị? Khó lắm em, 3 câu thôi à. quá đơn giản đúng không? Không đơn Không giản. hề đơn giản, hồi nãy anh Hoàng Mập chưa lên tới câu số 2 mà anh. Quảng lên không nữa thì Vĩnh nặng. Thấy không, còn em ốm mà. Khoa cũng đâu có kg đừng nào nhắc đâu tên mà. em. Đừng nhắc tên em. Em mà đâu rồi chị, đừng nhắc tên em làm gì hết. Tại chị tưởng là má em còn mở tivi á. Tắt rồi. Mời lên ghế. Buka đến với chương trình nhanh như chớp. Câu hỏi bắt đầu. Spider-Man có khả năng đặc biệt do con gì cắn? Nhìn nhện. Đúng rồi.
Batman có khả năng đặc biệt do con gì cắn? Batman là con dơi, con không có con gì cắn ổng hết. Chính xác. Rồi còn một câu nữa thôi đó nha, một câu nữa là bằng đó. Lắng nghe nha. Vậy khi bị một con vật cắn, bạn phải làm gì? Chích ngừa. Chính xác. Thấy chưa Buka, anh dặn rồi. Chỉ cần bình tĩnh tự tin, trời em dư khả năng mà. Em được quyền thua. Tôi con này. Phải gì anh? Em đang xúc động muốn khóc luôn á. Đang huề rồi đó, đang Đang huề. huề. Rồi, đó, đang bên về rồi, nhau đang coi đó. như là về rồi. Câu hỏi tiếp tục. Chim gì nặng 10 kg? Nặng 10 kg. 10. Hiểu câu hỏi không? Có nghĩa là con chim nào Thôi nặng đừng 10 giải kg. thích, đừng giải thích. Nó nặng chỉ đúng 10 kg thôi hả chị? Đúng rồi. Chim Câu này khó ha, câu này khó chứ bộ. Khó, câu này rất khó. Khó, Câu cái số này 10 khó. mới đúng á. chim Có con chim bệnh khuyên nhờ. Thời gian đang trôi qua. chim yến. Chim yến. Trời ơi ghê thiệt. Ôi, con đã làm được rồi. Wow. Hồi nãy giờ em cũng tính yến. Yến là 10, em tính 10 chứ. 10 là then, không có con chim nào tên then hết. 10 là thập. Thập cũng không có chim nào tên thập hết. Sao em nói đại luôn á mà không ngờ là chúng. Trời ơi. Ok thôi thẳng tiến. Câu hỏi tiếp theo. Tứ quý gồm những cây gì? Tứ quý Gồm những cây gì? gồm những cây gì? Mai, Một. đào, cúc, trúc. Mai, lan, cúc, trúc. Không chính xác. Đáp án là tùng, cúc, trúc, mai. Em sai cây lan với cây tùng. Đúng rồi. Rồi, tiếp theo nha. Trong 4 cây trên, cây nào khác với 3 cây còn lại? Tùng, cúc, Trúc mai. trúc, mai, tùng. Đáp án là Mai, cúc. không chính xác. Tại vì tùng, cúc, trúc có đều chữ U. À, Đúng rồi, còn cái kia là nó chỉ em không có chữ U. Em đang suy nghĩ nó khác là nó khác cái cây á, về cái cây, cái thân cây á. À. Không sao, không gì phải tiếc gì. Em đã lên tới câu số 4 rồi, có gì đâu mà tiếc. Ồ. Đúng. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Họ của vợ chồng Trấn Thành và Harry Won hợp lại tạo thành chất gì? Hợp lại tạo thành chất gì? Lưu huỳnh. Chính xác. Biển nào trên thế giới nằm giữa đất và biển? Biển nào? Ủa, biển sao nằm trên đất được vậy? Đáp án là Không có. không chính xác. Này đố mẹo chữ thôi. Đáp án là Địa Trung Hải. Địa Trung Hải. Đúng rồi. À, là có vừa đất là địa á, đúng không? Đúng rồi. Thấy hồi nãy biên tập nói em đợt này không có hỏi mẹo nữa đâu, hỏi kiến thức không à. Cho nên em đang trả lời kiến thức á. Đầu em đầy kiến thức ở trọng. Không ngờ hỏi mẹo. Rồi câu hỏi tiếp theo. Con gì đã chết 2 ngày rồi mà vẫn còn cụp cửa? Con gì đã chết 2 ngày rồi mà vẫn còn cụp cửa. Cửa. Con gì? Kiến thức em đâu? Hết giờ. Puka đã đúng đáp án liên tiếp 4 câu. Giờ vòng thứ 3 không còn ai khác nữa. Dạ. Đó chính là nhạc sĩ Châu Đăng Khoa và quý ông Tim Mạch Ưng Đại Vệ. Có lên. Yêu dòng đi qua. Quý ông Tim Mạch. Ai lên trước? 3, 2, 1. Thắng quyết định. Em đi vô, em đi vô. Chúng ta hãy cùng với Ưng Đại Vệ nhanh như chớp. Chất gì trong con người có nhiều hơn các loài vật khác? 70% cơ thể của con người là nước. Đáp án là Nước. không chính xác. Xương à? Chất gì à? Chất xám. Người lái ô tô gọi là tài xế, người lái tàu biển gọi là tài công, người lái máy bay gọi là phi công. Vậy người lái tàu hỏa gọi là gì? Người lái tàu hỏa vẫn gọi là tài xế.
Vẫn gọi là tài xế không chính xác. Gọi là gì? Gọi là cái gì? Hỏa xế. Hỏa xế. Gọi là lái tàu. Trời ơi, đơn giản Trời vậy. ơi. Người lái tàu. Vậy ngoài lái máy bay, phi công còn lái được phương tiện gì khác? Ngoài lái máy bay, phi công còn lái được phương tiện gì khác? Phi công có thể những loại máy bay khác. Không chính xác. Ông muốn lái gì ông lái. Biết gì lái đó. Gì lái đó đúng không? Ừ. Đúng rồi, nghề Mẹo của nghe, ổng thôi. mẹo nghe. Mẹo, lóc câu hỏi của anh là mẹo không á, không có kiến thức đâu. Ok, câu này dễ. Đất nước hình lục lăng là tên gọi khác của quốc gia nào? Tên gọi tăng Nhanh đi, quốc gia con nào? gái ra khóc. Trả lời qua đi anh, qua đi Quay anh. lại đi. Ôi, hiểu Đây, rồi. đây, đây, qua. Đang ở chỗ không mà. Brazil, Brazil. Rồi. Brazil, không chính xác. Đó là nước Pháp. Pháp. Đất nước hình chiếc ủng, quốc gia nào? Chiếc ủng mà. Ừ, quá dễ. Chỗ nào cũng biết mà. Trả lời đại đi. Trả lời đại đi anh ơi, cho qua. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam. Việt Nam không chính xác. Không được lên nắc nào luôn. Đó là nước Italy à. Italia. À. Cái gì cứ bay liên tục nhưng vẫn đứng yên một chỗ? Cái gì cứ bay liên tục nhưng vẫn nghiêng một chỗ? Đứng yên một chỗ. À, vẫn đứng yên một chỗ. Dễ mà, cái câu này dễ mà. Thứ hai là ngày đầu tuần. Cái máy game á, mình chơi điện tử á, bay liên tục nhưng mà vẫn đứng yên chỗ. Không chính xác. Màn hình. Đó là cái màn hình game. Đó là lá cờ. À. Bay trong gió nhưng mà cột cờ vẫn giữ đứng nguyên một chỗ. Người ngoài hành tinh là biệt danh của cầu thủ nào? Ronaldo béo. Chính xác. Chính xác. Anh ơi, Anh thôi, mình hồn hỏi, về anh ơi. mình hỏi mấy cái câu về bóng đá. Thấy chưa, con thấy chưa? Ba lên được một câu rồi. Một câu rồi. Cầu bé vàng là biệt danh cầu thủ nào? Maradona. Chính xác. Hỏi mấy câu về bóng đá đi. Đúng Michael. Đàm Vĩnh Hưng là biệt danh cầu thủ nào? Làm gì có. Thì đó, hỏi cho vui mà, hỏi cho vui mà. Dạ. Ngoài Ai Cập, quốc gia nào đã từng xây dựng được kim tự tháp? Ngoài Ai Cập, quốc gia nào đã từng xây dựng kim tự tháp? Trả lời. Hy Lạp. Mexico. Anh hùng nào nhẹ nhất trên thế giới? Anh hùng nào nhẹ nhất trên thế giới? Câu này dễ nè. Câu này dễ nè. Nhanh. Có các loại anh hùng gì anh? Anh hùng nào? Có những loại anh hùng gì? Không có câu trả lời. Không có câu trả lời. Anh hùng gì Khoa? Anh hùng rơm ạ. Chính xác. Trời ơi. Không, Khoa sao người khác chơi mà em thông minh quá vậy Khoa? anh không nghĩ ra luôn á. Thì em vẫn dừng lại là trả lời được một câu đó, đâu thông minh gì đâu. Rơm đó vẫn một câu. Như vậy là Ấn Đề Về có vẻ căng thẳng quá. Chỉ có 2 đáp án đúng liên tiếp. Chúc mừng Ấn Đề Về. Chào đón sự trở lại của Châu Đăng Khoa. Chỉ có 2 câu. Ồ, khó dữ vậy hả? Mà đặc biệt tất cả những câu này liên quan tới bóng đá. Em có rành bóng đá không? Không. Xin mời Cứ lên bình ghế. tĩnh anh ơi. Bình tĩnh thôi. Không có gì phải không có gì phải căng thẳng hết. Châu Đăng Khoa đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Chất gì trong con người có nhiều hơn các loại vật khác? Chất gì trong con người có nhiều hơn các loại vật khác? Nước. Chất nước. H2O. Không chính xác. Bạn. Đáp án là chất xám. Hèn gì tôi biết trả lời không được rồi. Đeo kính đời tối thui. Đời tối thui. Không sáng được. Đối mẹo đó, đối mẹo Rồi, đó nha. câu hỏi tiếp theo. Người lái xe ô tô gọi là tài xế, người lái tàu biển gọi là tài công, người lái máy bay gọi là phi công. Vậy người lái tàu hỏa gọi là gì? Gọi là người lái tàu. Em đừng có nói hỏa công. Câu hỏi tiếp theo. Vậy ngoài lái máy bay, phi công còn lái được phương tiện gì khác? Em nghĩ là phi công không lái được cái gì khác hết, chỉ lái được máy bay thôi. Không chính xác. Thực ra là lái cái gì hết cũng được đúng không? Bây giờ hỏi nè. Em trả lời rồi em mới nghĩ ra. Thôi. Uổng quá. Uổng quá à. Câu hỏi tiếp theo. Đất nước hình lục lăng là tên gọi khác của quốc gia nào?
Pháp. Chính xác. Rồi hay rồi. Đất nước hình chiếc ủng là tên gọi khác của quốc gia nào? Ý. Hiện tại là Huệ đó. Địa lý. Rồi. Hiện tại là bằng nhau. Thôi. Câu hỏi tiếp theo. Cái gì cứ bay liên tục nhưng vẫn đứng yên một chỗ? Cái gì cứ bay liên tục Trời ơi, quý này nhưng vẫn đứng yên một chỗ. Cái này chắc xuống quá. Bay liên tục nhưng vẫn đứng yên một chỗ. Cái bay. Cây bay. Cái bay để trộn hồ trộn bữa. Đúng không? Không chính xác. Sao là đúng chứ? Biết cái gì không? Lá cờ. Cờ. Đáp án là lá cờ. Rồi bây giờ thì nó bắt đầu liên quan tới thể thao ha. Wow. Rồi thua Rồi. luôn. Thua luôn. Người ngoài hành tinh là biệt danh của cầu thủ nào? Người ngoài hành tinh Ronaldo. Chính xác. Cậu bé vàng là biệt danh của cầu thủ nào? Cậu bé vàng là... Cậu bé vàng quen lắm nha. quen lắm nha. Đúng rồi. Cậu bé vàng là giành nhiều chiếc giày vàng nhất không? Giành nhiều giải thưởng. Đáp án là Cristiano Ronaldo. không chính xác. Ra vậy chị. Đáp án là Maradona. Ổn à. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Dài rồi đó. Ngoài Ai Cập, quốc gia nào đã từng xây dựng kim tự tháp? Quốc gia nào xây dựng kim tự tháp hả? Mexico. Chính xác. Ồ, sao anh biết vậy? Em có đọc về cái này. Đó, rồi. Rồi câu hỏi tiếp theo. Anh hùng nào nhẹ ký nhất trên thế giới? Anh hùng nhẹ ký nhất trên thế giới. Mạc Văn Khoa. Mà cái khoa nó trả lời Được được anh đó. trả lời được đó. Anh hùng nhẹ ký nhất trên thế giới. Nhẹ. Nghĩ mẹo nhẹ. Nhắc nữa. Cái sen cái tay á nhẹ. Anh hùng núp đến đại đi. Là sao? Anh hùng gì? Rồi, không chính xác. Anh không Đáp án là Anh hùng núp rơm. Ồ. Lại trả lời được lần thứ hai. Hay quá hả? Hay quá, Khoa đã đúng lần thứ hai. đúng rồi. Hay thiệt. Rồi câu hỏi tiếp theo. Đồng hồ Big Ben nằm ở nước nào? Anh. Chính xác. Hải Hoàn Môn nằm ở nước nào? Pháp. Pháp. Chính xác. Cách gọi khác của mẹ trong tiếng Việt chỉ có một chữ cái là gì? U. Chính xác. Đi vào chỗ trống trong câu sau. Hỏa hổ, hỏa bì, năn hỏa, chấm. Cốt. Chính xác. Trời ơi. Tự do ở đâu? Mỹ. Chính xác. Trời ơi, cậu lên như của em mất rồi. Em không tin là giờ đang ở 5 câu đó. Tin đi Vậy em, là tin đi. Châu Đăng Khoa đã đúng đáp án liên tiếp 5 câu. Hay quá. Hiện tại tỷ số là 1-1. Bên đây chọn Giám khảo. Puka Luca. và bên kia Vũ Ngọc Ánh. Lên đi. Vũ Ngọc Ánh. Nữa hả? Đó là ghê quá. Mỗi lần bước lên đây là cảm thấy mệt sao vậy á? Nè em lên trước rồi, giờ cho Ca lên trước đi. Mình quản tù xì cho công bằng nha. Tại em thắng chứ không phải là em Cho. đuổi chị lên đâu. Em thắng mà. 3, 2, 1. One, two, three. Tù xì. Thắng quyết định. Đó em đi vô. Bây giờ hãy cùng Puka một lần nữa nhanh như chớp. Câu số 1. Bạn ở trên sông gọi là gì? Bạn ở trên sông. Dễ quá mà trời. Nhanh, câu 1 mà. Nước. Bạn nước không chính xác. Bạn ở trên sông gọi là gì? Bạn bè. Bạn với cái bè. Trời ơi, đố mẹo đó anh. Em đang suy nghĩ về kiến thức anh à. Con cọp và con hổ con nào nhanh hơn? Nó là một mà. Chính xác. Người sợ độ cao thường thấp hay cao? Thấp cao gì cũng sợ độ cao được hết. Chính xác. Trong buổi hòa nhạc, người cầm cây đũa quơ qua quơ lại, ông ta là ai? Nhạc trưởng. Chính xác. Mặt trời có phát sáng vào ban đêm không? Ban đêm không có mặt trời. Câu trả lời là gì? Ban đêm không có mặt trời. Không chính xác. Em nói ban đêm không có mặt trời mà. Bây giờ em chưa trả lời mà. Em nói ban đêm không mặt trời nhưng mà em chưa trả lời cái câu hỏi của anh là mặt trời có phát sáng về ban đêm không?
chưa, em đâu trả lời đúng câu hỏi, em đâu. Lên. Cái câu hỏi là mặt trời có phát sáng vào ban đêm không? Thì em nói là em đang suy luận là ban đêm không có mặt trời. Không, câu của em là câu khẳng định và trả Không, lời em ban đêm đang không suy có luận. mặt trời. Có nghĩa là chỉ không có mặt trời thì làm sao mà phát sáng? Không chính xác. Ồ đi các bạn. Cà chua là một loại trái cây hay là một loại rau củ? Cà chua là rau củ. Không chính xác. Trái cà chua. Trái cây vì cà chua được hình thành từ noãn xào ở đáy của hoa cà chua và chứa nhiều hạt bên trong. Dạ tại em thấy bán ở sạp rau chứ không bán sạp trái cây. Biển số xe ô tô theo quy định thường có những hình gì? Hình vuông, hình chữ nhật. Không chính xác. Đáp án là hình chữ nhật. Mặt trời mọc đằng đông lặn đằng tây. Khi nào thì mọc đằng tây và lặn đằng đông? Không khi nào mọc vậy hết chưa. Chính xác. Muốn vào cung chúng ta phải đi đâu? Dạ. Muốn vào cung chúng ta phải đi đâu? Muốn vào cung chúng ta phải đi đâu? Cung là cung đình nữa. Hại não quá. Muốn vào cung chúng ta phải đi đâu? Cung gì? Cung gì? Cung đình hả? Tự nhiên vô trỏng gì? Tự nhiên vô trỏng gì? Muốn vào cung. Là phải đi. Muốn vào cung rồi tự nhiên muốn vào cung đi qua cái cổng. Không chính xác. Muốn vào cung là phải đi vùng cao. Vào cung là vùng cao. Xàm. Câu hỏi rất xàm. Trời ơi. Câu tiếp theo. Nuôi con gì tốn nhiều tiền nhất mà không bao giờ lớn? Heo. Đất. Chính xác. Xem chứ sao. Nguy hiểm quá. Một con đất. Nguy hiểm quá. Loại lan gì mà phần lớn ngôi nhà nào cũng có? Loại lan gì mà phần lớn ngôi nhà nào cũng có? Lan can. Chính xác. Đấu trường La Mã ở Roma, Italy thuộc vào nhóm 7 kỳ quan thế giới cổ đại hay 7 kỳ quan thế giới mới? 7 kỳ quan thế giới cổ đại. Không chính xác, thế giới mới. Tháp Eiffel ở Pháp có nằm trong nhóm 7 kỳ quan thế giới mới không? Có. Không chính xác. 3 đáp án chính xác, xin chúc mừng. Nhiều rồi. Nói chung là mình không đoán trước được, kiến thức là vô biên mà mọi người. Đúng, cho nên đúng. mình không thể nào biết Đúng. trước được. Với lại á, cái câu em không chấp nhận nhất là cái câu vào cung vùng cao. Nếu mà mọi người coi và mọi người trả lời đúng vậy á là mọi người rất là hay rồi. Mọi người cũng xàm. Chúng ta chào đón trở lại Vũ Ngọc Ánh. Rồi như vậy là Buka đã 3 câu nữa. Chính xác, 3 đáp án liên tiếp. Dạ có 3 bằng hồi nãy á, với chị á. Bây giờ chị 4 là chị bằng em hồi nãy á. Là mình quê. Quê. Dạ. Chúc chị may mắn. Cảm ơn em. Xin mời. Tụi tay đậm quá vậy em. Dạ đúng. Vâng, Vũ Ngọc Ánh đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Bạn ở trên sông gọi là gì? Hả? Bạn ở trên sông. Bạn ở trên sông hả? Bè. Bạn bè. Chính xác. Trời ơi, Con cọp và con hổ, con nào nhanh hơn? Con cọp với con hổ là một. Chính xác. Chính xác. Người sợ độ cao thường thấp hay cao? Thấp hay cao gì tùy người ta chứ. Chính xác. Chính xác. Chị dễ quá. Cái này dễ mà. Đều rồi. Bây giờ là bằng rồi đó. Trong buổi hòa nhạc, người cầm cây đũa quơ qua quơ lại, ông ta là ai? Nhạc trưởng. Rồi câu hỏi tiếp theo. Mặt trời có phát sáng vào ban đêm không? Có. Chính xác. Rồi câu hỏi tiếp theo. Cà chua là một loại trái cây hay là một loại rau củ? Rau củ. Không chính xác. Vâng, vì cà chua được hình thành từ não xào, noãn xào. Đó. Cho nên đó là gọi là trái cây. Rồi. Câu hỏi tiếp theo. Biển số xe ô tô theo quy định thường có những hình gì? Biển số xe ô tô theo quy định thường có những hình gì? Hình vuông và hình chữ nhật. Không chính xác. Hình chữ nhật.
Ủa cái phía trước là hình vuông mà. Phía trước đó thực ra là hình chữ nhật đó em, tại vì kích thước nó chênh lệch không nhiều nên mình không nhận biết bằng mắt thường được. Rồi câu hỏi tiếp theo. Mặt trời mọc đằng đông, lặn đằng tây. Khi nào thì mọc đằng tây và lặn đằng đông? Không bao giờ hết. Chính xác. Rồi cái câu này khó nha. Muốn vào cung chúng ta phải đi đâu? Hả? Cung nào? Câu này mày trả lời được. Câu này nó Muốn vào cung chúng ta phải đi đâu hả? Đi đến cung. Đi đến cung. Không chính xác. Vậy hả? Trời ơi, Đáp án là gì em? tiến Muốn cung hả? vào cung thì chúng ta lên vùng cao. Cao. Đó là sao? Câu hỏi rất phức tạp đi. Sao là sao? Là sao? Chị nhớ Cao cái là- nước đục cục nước đá không? Đó, y chang luôn. Rồi câu hỏi tiếp theo. Nuôi con gì tốn tiền nhiều nhất mà không bao giờ lớn? Nuôi con gì tốn tiền nhiều nhất mà không bao giờ lớn hả? Con gì ta? Ga. Có người. Con người. Rồi không chính xác. Đáp án là heo đất. À heo đất. Câu hỏi tiếp theo. Loại lan gì mà phần lớn ngôi nhà nào cũng có? Lan gì mà phần lớn nhà nào cũng có hả? Lan can. Chính xác. Đấu trường La Mã ở Roma thuộc vào nhóm 7 kỳ quan thế giới cổ đại hay là thế giới mới? Thế giới mới. Chính xác. Dạ. Vâng, như vậy là Vũ Ngọc Ánh đã đúng đáp án liên tiếp 5 câu. Bây giờ là lượt cuối cùng. Chọn ai? Hai đứa tôi đi, hai tôi lại nữa đi. Tôi Đăng Khoa. Không, đội này phân em rồi Ủa, anh. anh Hoàng thách đấu với lại Mạc Văn Khoa kìa. Tôi đấu hai, tôi đấu lại à, cho nó vui. Lên cưng. Lên cưng. Wow, không? Đây, hai mình mới vui. Lên đây, hai đứa mình mới vui. Em hạn chế cho em chơi lắm. Mạc Văn Khoa và anh Hoàng Mập, ai lên trước? Em lên trước đi. Dân sẽ có tay cổ vũ cho Mạc Văn Khoa. Hãy cùng Mạc Văn Khoa một lần nữa, nhanh như chớp. Đọc huyền cầm là tên gọi khác của loại đàn nào? Đàn Nguyệt. Trời ơi, không chính xác. Đàn bầu. Đàn Đọc bầu. huyền cầm, một giây duy nhất. Bóng đá, khúc côn cầu, bóng ném, bóng chuyền. Trong các môn thể thao trên, môn nào không có thủ môn? Bóng chuyền. Chính xác. Còn câu nào thể thao không anh? Bình tĩnh, sẽ còn nhiều lắm. Công trình kiến trúc nào trên trái đất mà con người đứng từ mặt trăng có thể nhìn thấy? Quá dễ. Đứng từ mặt trăng. Vạn Lý Trường Thành. Không chính xác. Đứng từ mặt trăng thì không thể nhìn thấy được. Nhìn thấy chú cuội chứ. Cười với chị Hằng à. Con gì không gáy o mà người ta vẫn gọi là con gà? Con gì không gáy ó mà người ta vẫn gọi là con gà? Quá dễ. Thư giãn đi, quá dễ Khoa ơi. Chứ đơn giản thôi, đã nghĩ từng đơn giản, nghĩ đơn giản nhất. Gáy ó. Quá dễ. Đã từng ăn cháo gà chưa? Gà chặt lá chanh ăn chưa? Em đang nghĩ về nó gáy, anh đừng nhắc tới Con gà không gáy, con gà mà không gáy. Con gà mái. Đúng chính xác. Hay nào dễ sao? Con gà không gáy. Trời ơi là trời. Trong truyền thuyết ai là người cưới được Tiên Dung? Cưới được Tiên Dung à? Không ai cưới được Tiên Dung hết á. Đáp án là chữ đồng tử, không chính xác. Vì sao Mỹ Nương chọn Thạch Xanh làm chồng? Mỹ Nương là đâu có yêu Thạch Xanh, đâu có quan tâm, đâu có liên quan tới Thạch Xanh đâu. Thạch Xanh là chỉ liên quan tới Lý Thông thôi. Mỹ Nương liên quan tới ai? Mỹ Nương lấy Trọng Thủy ạ. Trọng Thủy ạ. Không phải Trọng Thủy, bị nhầm. Trời ơi. Em bị nhầm. Long Trọng Thủy. Không phải tại cung Hoàng Mỹ. Tại cung Hoàng Mỹ cho nên em bị nhầm một chút xíu. Xuân Tinh, Thủy Tinh này. Núi, trên núi Xuân Tinh. Tại lấy lên núi xong là Thủy Tinh mới đưa nước lên. Để em đang xem tivi đó. Qua câu đi anh. Nói chung hỏi cho vui thôi chứ đáp án là ủa hai người đó không liên quan với nhau là chính xác rồi. Mặt trăng tội nghiệp luôn á. Thạch Xanh là anh hay là Lý Thông là anh? Lý Thông là anh. Câu này hỏi cho vui, cho vui. Trời ơi, lúc này chứ anh em cấp lên số 2 rồi nè. Con gì dưới nước nhưng lại thích mặt đẹp? Con gì dưới nước nhưng mà lại thích mặc đẹp? Nó không sợ ướt quần áo hay sao ta? Nàng tiên cá. Không chính xác. Con gì? Dạ cá sấu à? Con sò lụa.
Trời ơi. Đố chữ mà. Sò lông không được hả anh? Sò lông rồi nó thích mặc lông hả? Kẻ ba từ đồng nghĩa với từ bố trong tiếng Việt. Trời, quá dễ. 3. 1, Tía. 2. Thầy. Chính xác. Tỉnh nào ở nước ta có nhiều người giàu và sống lâu nhất? Khi nghe câu hỏi mình phải biết câu đó là mẹo hay chữ hay là kiến thức. Tỉnh nào nước ta có người giàu và sống lâu nhất? Gần nhà em á. Gần nhà em à? Quê chị nhiều người giàu sống Từ lâu lắm. từ, tỉnh là sống lâu là phải thọ này. Phú Thọ. Chính xác. Trời ơi, Trời, giỏi quá. Bất ngờ quá, Long Vinh quá Khoa ơi. Hiện tại giỏi em quá đã em ơi. được tỉnh nào nhiều người nghèo và sống ngắn nhất? Nghèo Sống không thọ lại gọi là sống gì? là sống ngắn, Sống giàu không giàu là gì? không giàu là nghèo. Tỉnh nghèo ngắn là tỉnh nào? Nghèo ngắn là ngắn nghèo. Không. Ừ, câu này hỏi cho vui, hỏi cho vui. Hơi áp lực. Em suy nghĩ muốn chết luôn không ra. Bãi biển nào rất đẹp ở nước ta, vậy mà tên gọi lại không muốn mọi người đến gần? Câu hỏi thật đúng không anh? Đang hỏi. Đó, vô lần rồi đó, vô lần rồi đó. À, vô trong này hả? Bà Rịa, Cà Mau, Vũng Tàu. Trả lời cuối cùng. Bãi biển đi xa. Bãi biển đi xa. Đi xa. Không Em chính đi xác. xa quá. Bãi biển gì mà không muốn người ta đến gần ta? Ai biết? Em nghĩ là bãi cháy đúng không? Không. Mũi Né chính xác. Trời ơi, nhắc từ Né. Nha Trang rồi vào còn đúng cái chỗ Mũi Né à, bỏ qua Phan Thiết. Thả một viên kẹo mút xuống biển, điều gì xảy ra đầu tiên với nó? Chìm. Chính xác. Nước nào sử dụng nhiều múi giờ nhất trên thế giới? Nước nào sử dụng nhiều múi giờ nhất à? Nhiều khi ở tiểu bang này hoặc tiểu bang kia nó cách nhau 2 tiếng, 3 tiếng, 4 tiếng, 5 tiếng, 1 tiếng. Mỹ. Không chính xác. Trời ơi, anh nhắc tiểu bang mà. Đó là nước gì rất là rộng? Nga. Chính xác. Tức là nước Nga là rất là rộng lớn và diện tích đất liền rất là nhiều. Nước Pháp cũng lớn nhưng mà có nhiều cái thuộc về thuộc địa. Rồi, tiếp theo, làm cái gì mà như là không làm? Làm cái gì mà như là không làm? Không. Đã làm. Cái gì? Làm cái gì mà không làm? Làm cái gì mà Thực sự là mình đang làm đó nhưng mà mình không làm gì hết. đã làm là phải làm chứ, làm thì phải làm tầm bậy. Làm biến. Làm gì? Làm biến. Biến. Đúng. Rồi làm gì nữa? Làm thinh. Đúng. Như vậy là sau thời gian dài trên ghế, em đã vượt qua được chính bản thân mình. 2 đáp án chính xác liên tiếp. Kính thưa quý vị khán giả thân mến, có khi nào lịch sử lặp lại, anh Hoàng lại một lần nữa chỉ bằng Khoa thôi và không lên hơn được? Gặp gỡ lại anh Hoàng Mập. Em đã phát triển hơn, từ số 1 lên số 2 rồi. Thì anh chắc cũng như vậy hả? Dạ đúng. Mời lên. Chậm thôi nha. Vâng, anh Hoàng Mập đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Độc huyền cầm là tên gọi khác của loài đàn nào? Đàn bầu. Chính xác. Bóng đá, khúc côn cầu, bóng ném, bóng chuyền. Trong các môn thể thao trên, môn nào không có thủ môn? Bóng chuyền. Chính xác. Dạ. Như Câu vậy. nữa. Chỉ cần một câu nữa. Vâng, như vậy là đã huề. Bây giờ là đã huề nha. Một câu nữa là anh thắng đó. Câu hỏi tiếp theo. Công trình kiến trúc nào ở trên trái đất mà con người đứng từ mặt trăng có thể nhìn thấy? Không có. Chính xác. Chính xác. Hoàng Mập. Rồi, anh vượt qua rồi. Anh thắng rồi. Hiện tại là tỷ số đang là 2-2. 2 đều rồi đó. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Con gì không gáy o mà người ta vẫn gọi là con gà? Gà mái.
Ơi vậy? Trong truyền thuyết ai là người cưới được Tiên Dung? Trời ơi, chuyện này tôi đâu có biết đâu, tôi trả lời. Trời nói ai cưới cũng được hết trơn á. Dạ, không chính xác. Dạ, đáp án là chữ đồng tử. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Vì sao Mỹ Nương chọn Thạch San làm chồng? Ủa, làm gì có vụ Mỹ Nương, trời, Mỹ Nương là Sơn Tinh Thủy Tinh, không có chọn bà Thạch Sánh bà ơi. Chính xác. Rồi, con gì dưới nước nhưng lại thích mặt đẹp? Này chắc thua thiệt sự. Con gì dưới nước hả? Thích mặt đẹp. Con gì nhiều màu dưới biển á? Hay là anh trả lời đại đi anh? Đại phải không? Dạ. Người cá. Người cá, không chính xác. Đáp án là sò lụa. Bà sò lụa mặt đẹp nào trời? Cái gì lụa đó hả? Dạ. Trời ơi trời. Kể ba từ đồng nghĩa với từ bố trong tiếng Việt. Bố, ba, cha, dượng. Không chính xác. Dượng đâu được tính. Thì mấy ông dượng ghẻ đó. Ở dưới quê ta kêu tía. Trời ơi. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Tỉnh nào ở nước ta có nhiều người giàu và sống lâu nhất? Tỉnh nào? Dạ, tỉnh ở nào? nước ta. Vâng. Cái này hỏi mẹo hỏi thiệt à? Mẹo hả? Mẹo thì Hạ Long. Hạ Long. Hạ Long. Tại vì người ta họ Long, người ta đi trên con rồng. Sống lâu là sao? Sống lâu là sao? Sống lâu là già. Ở đây gọi là gì á? Mừng gì? Mừng thọ. Dạ. Rồi tỉnh Phú gì? Thọ. Đúng rồi. Trời ơi, nói gì đi. Trời ơi, đáp án là Phú Thọ. Rồi, bây giờ câu hỏi tiếp theo. Bãi biển nào rất đẹp ở nước ta, vậy mà tên gọi lại không muốn mọi người đến gần? Quảng Ngãi. Quảng Ngãi. Dạ, không chính xác. Anh cho em hỏi, tại sao lại là Quảng Ngãi anh? Quảng Ngãi có cái bãi đá đĩa, con đĩa nó ghê lắm, tao không đợi rồi. Nó không phải Quảng Ngãi anh ơi. Đáp án là Mũi Né. Trời ơi, tức quá. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Thả một viên kẹo mút xuống biển, điều gì xảy ra đầu tiên với nó? Gạo mút hả? Thì nó trôi. Nó trôi. Nó trôi ra biển. Trôi ra biển. Không chính xác. Bị ướt hoặc là bị chìm. Dạ, đó là đáp án. Ôi mà tôi cũng thắng rồi á. Như vậy là anh Hoàng Mập đã đúng đáp án liên tiếp 4 câu. Bây giờ hãy chọn ra một người có khả năng nhanh nhẹ, thông minh, hoạt bát để đại diện đội mình trả lời câu hỏi lại. Em đi em thua. Lỡ thua sao? Câu Đâu ra Đi thôi. Ba. Em đi đi. Thôi, ghê quá à. Ok lên đi. Lên đi. Puka. Lỡ thua thì Anh hứa, em thua, em không phải tội đồ. Kính thưa quý vị, lịch sử lặp lại tuần trước Vâng. cũng là 2 đều và câu hỏi phụ. Cuộc chơi đã quá gay cấn từ tuần trước và tuần này cũng vậy. Bây giờ là câu hỏi của chương trình. Người chơi bóng đá, đá bóng người ta gọi là cầu thủ. Người chơi bida gọi là cơ thủ. Người chơi cầu lông gọi là gì? 3, 2, 1, hết. Xin Vận động mời. viên cầu lông. Chính xác. Như vậy là rất tiếc cho đội của Puka, Ứng Đại Vệ và anh Hoàng Mập. Nhưng không sao, vẫn lấy được nhiều tràng vỗ tay của quý vị khán giả. Tình yêu thương của quý vị khán giả là trên hết. Và ngoài cái tình yêu thương của quý vị khán giả nữa thì quý vị, các bạn ơi, đội của Puka, anh Hoàng và Ứng Đại Vệ mang về 9 triệu đồng. Niềm vui đã đến với chúng ta. Dạ, đội của Châu Đăng Khoa sẽ bước vào vòng đặc biệt với trị giá 80 triệu đồng.
chương trình Nhanh Như Chớp. Và bây giờ sẽ là bước vào vòng đặc biệt. Vòng đặc biệt thì các bạn chơi cũng biết rồi. Chúng tôi sẽ đưa ra một câu hỏi và các bạn trả lời đáp án liên tiếp 20 câu trong vòng 1 phút là ăn được 80 triệu. 80 triệu. Dễ lắm. Hãy kể tên 20 vật dụng hoặc thiết bị được sử dụng bằng điện trong phòng ngủ. Điện thoại di động. Chính xác. Laptop, TV. Đèn ngủ. Chính xác. Máy sấy. Chính xác. TV, Máy kẹp tóc. Radio. Chính xác. đầu đĩa. Máy sấy tố cũng được. Máy xay tôm phòng ngủ mà. Đèn bàn. Máy hút bụi. Đúng rồi. Máy lau nhà. Máy lau nhà. Có. Máy lau nhà. Chính xác. Quạt điện. Chính xác. Đèn bàn. Quạt chân. Quạt Đèn chân. bàn còn chẳng không tính, em không tới lượt. Quạt trả lời đèn bàn. Quạt chân. Đèn bàn. Đèn bàn. Chính xác. Cái gì nữa? Cái gì nữa ta? Microwave. Cái đấy bếp Phòng hả? ngủ, phòng ngủ. Bếp điện. Bếp điện. Bếp điện nó phòng ngủ được. Bằng điện công hô. Chính xác. Phòng ngủ em ít đồ lắm. Đâu em có loa. Khó lắm này. Trời ơi, phòng ngủ là Có một điều mà tôi cảm thấy rất là vui là khi hỏi những vật dụng thiết bị dùng điện trong phòng ngủ, Khoa trả lời là phòng ngủ tôi ít đồ lắm. Trong thời gian 1 phút thì hơi khó. Thì sau khi trừ ra tất cả mọi thứ thì rất hãnh diện. 14 đáp án đúng. 14 đáp án đúng. hay rồi. 14 là hay rồi. Tại phòng ngủ nó quá là eo hẹp. Đúng rồi. Nhưng mà không sao. Điều quan trọng là lấy được cái tấm vé vào chung kết đó liệu hãnh diện và mang về 15 triệu đồng buổi tối hôm nay. Chúc mừng em. Cảm ơn các bạn đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công ty Đông Tây Promotion thực hiện. Chương trình sẽ phát sóng vào lúc 21 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Hẹn gặp lại tuần sau trong chương trình Nhanh Như Chớp. Dạ đây là áo con beo, có nghĩa là ngày hôm nay anh sẽ nhanh như con beo. Và cái nhỏ mà bán áo cho em mới nói là chỉ có một cái duy nhất ở Việt Nam thôi. Con nhỏ bán áo nó nói em mặc áo này vô em sẽ nhanh như con beo vậy đó. Nó có nói là Việt Nam duy nhất không? Có luôn anh. Nó bán em cái áo này nhiều. 270. Trời ơi. Nó bán em 280, 280. Rồi. Trời ơi, nó bị lố không 10 kìa. Cái vòng bán kết vừa rồi chán em lắm. Anh nói đúng anh ạ.